Khi thiết kế một lớp cho CONNET, bạn có thể phải chọn bạn muốn bộ lọc 1x3 hay 3x3 hay 5x5 hay bạn muốn một lớp gộp. Mạng Inception làm là nó nói, tại sao bạn không làm tất cả chúng? Và điều này làm cho kiến trúc mạng phức tạp hơn, nhưng nó cũng hoạt động rất tốt. Hãy xem cách nó hoạt động. Ví dụ, giả sử rằng, bạn có đầu vào là một khối có chiều 28 x 28 x 192. Vì vậy, mạng Inception, hoặc những gì một lớp Inception nói, là thay vì chọn kích thước bộ lọc bạn muốn trong một lớp tích chập, hoặc thậm chí bạn muốn một lớp tích chập hay lớp gộp, hãy làm tất cả chúng. Vậy nếu bạn có thể sử dụng một phép tích chập 1x1, và đầu ra sẽ là 28 x 28 x một cái gì đó, giả sử đầu ra 28 x 28 x 64, và bạn chỉ có một khối ở đó. Nhưng có lẽ bạn cũng muốn thử 3x3, và đầu ra có thể là 28 x 28 x 128. Và sau đó những gì bạn làm là chỉ xếp chồng khối thứ hai này bên cạnh khối đầu tiên. Và để làm cho các chiều khớp nhau, hãy thực hiện phép tích chập này. Vì vậy, chiều đầu ra vẫn là 28 x 28, giống như chiều đầu vào về chiều cao và chiều rộng, nhưng 28 x 28 x, trong ví dụ này, 128. Và có lẽ bạn có thể nói, chà, tôi muốn bảo vệ lựa chọn của mình. Có lẽ một bộ lọc 5x5 hoạt động tốt hơn. Vậy hãy làm điều đó. Và có đầu ra là 28 x 28 x 32. Và một lần nữa, bạn sử dụng cùng một phép tích chập để giữ cho các chiều giống nhau. Có lẽ bạn không muốn một lớp tích chập. Hãy áp dụng gộp. Và cái đó có một số đầu ra khác, và hãy xếp chồng cái đó lên. Và ở đây, gộp đầu ra 28 x 28 x 32. Bây giờ, để làm cho tất cả các chiều khớp nhau, bạn thực sự cần sử dụng phần đệm cho gộp cực đại. Vì vậy, đây là một hình thức gộp không phổ biến, bởi vì nếu bạn muốn đầu vào có chiều cao và chiều rộng 28 x 28 và có đầu ra khớp với chiều của mọi thứ khác, cũng là 28 x 28, thì bạn cần sử dụng cùng một phần đệm, cũng như bước nhảy bằng một để gộp. Vì vậy, chi tiết này có vẻ hơi buồn cười với bạn bây giờ, nhưng hãy tiếp tục. Và chúng ta sẽ làm cho tất cả điều này hoạt động sau. Nhưng với một module Inception như thế này, bạn có thể nhập một số khối, và đầu ra trong trường hợp này, tôi đoán nếu bạn cộng tất cả các số này, 32 cộng 32 cộng 128 cộng 64 bằng 256. Vì vậy, bạn sẽ có một module Inception đầu vào 28 x 28 x 192 và đầu ra 28 x 28 x 256. Và đây là trung tâm của mạng Inception, đó là do và ý tưởng cơ bản là thay vì bạn cần phải chọn một trong những kích thước bộ lọc này hoặc hộp bạn muốn và cam kết với điều đó, bạn có thể làm tất cả chúng và chỉ nối tất cả các đầu ra, và sau đó để mạng học bất kỳ tham số nào nó muốn sử dụng, bất kỳ sự kết hợp nào của các kích thước bộ lọc này mà nó muốn. Bây giờ hóa ra có một vấn đề với lớp Inception như chúng ta đã mô tả ở đây, đó là chi phí tính toán. Ở slide tiếp theo, hãy tìm hiểu chi phí tính toán của bộ lọc 5x5 này dẫn đến khối này ở đây. Vì vậy, chỉ tập trung vào phần 5x5 trên slide trước. Chúng ta có đầu vào là một khối 28 x 28 x 192. Và bạn thực hiện phép tích chập cùng 5x5 với 32 bộ lọc để đầu ra 28 x 28 x 32. Ở slide trước, tôi đã vẽ nó như một lát mỏng màu tím, nhưng tôi sẽ vẽ nó như một khối màu xanh trông bình thường hơn ở đây. Vì vậy, hãy xem xét chi phí tính toán của việc xuất ra 20 x 20 x 32 này. Vì vậy, bạn có 32 bộ lọc, vì đầu ra có 32 kềnh, và mỗi bộ lọc sẽ là 5 x 5 x 192. 192. Và vì vậy kích thước đầu ra là 28 x 28 x 32. Và vì vậy bạn cần tính toán 28 x 28 x 32 số. Và đối với mỗi số đó, bạn cần thực hiện, bạn biết đấy, rất nhiều phép nhân, phải không?
5 nhân 5 nhân 192. Vì vậy, tổng số phép nhân bạn cần là số phép nhân bạn cần để tính toán mỗi giá trị đầu ra nhân với số giá trị đầu ra bạn cần tính toán. Và nếu bạn nhân tất cả các số này, thì con số này bằng 120 triệu. Và vì vậy, trong khi bạn có thể thực hiện 120 triệu phép nhân trên một máy tính hiện đại, đây vẫn là một hoạt động khá tốn kém. Ở slide tiếp theo, bạn sẽ thấy cách sử dụng ý tưởng về các phép tích chập 1 nhân 1 mà bạn đã học trong video trước. Bạn có thể giảm chi phí tính toán xuống khoảng 1/10, để giảm từ khoảng 120 triệu phép nhân xuống khoảng 1/10 của con số đó. Vì vậy, hãy nhớ số 120 để bạn có thể so sánh nó với những gì bạn thấy ở slide tiếp theo, 120 triệu. Đây là một kiến trúc thay thế để nhập 28 nhân 192 và suất 28 nhân 32 như sau. Bạn sẽ nhập khối, sử dụng phép tích chập 1 nhân 1 để giảm khối xuống còn 16 kênh thay vì 192 kênh. Và sau đó trên khối nhỏ hơn nhiều này, hãy chạy phép tích chập 5 nhân 5 của bạn để cung cấp cho bạn đầu ra cuối cùng. Vì vậy, hãy lưu ý kích thước đầu vào và đầu ra vẫn giống nhau. Bạn nhập 28 nhân 182 và suất 28 nhân 32 giống như slide trước. Nhưng những gì chúng ta đã làm là chúng ta đã lấy khối lớn này mà chúng ta có ở bên trái và chúng ta đã thu nhỏ nó thành khối trung gian nhỏ hơn nhiều này. Chỉ có 16 thay vì 192 kênh. Đôi khi điều này được gọi là bottleneck. Lớp, phải không tôi đoán? Bởi vì bottleneck thường là phần nhỏ nhất của một cái gì đó, phải không? Vì vậy, tôi đoán nếu bạn có một chai thủy tinh trông như thế này, thì bạn biết đấy, đây là, tôi đoán, nơi nút chai đi vào, thì bottleneck là phần nhỏ nhất của chai này. Vì vậy, theo cùng một cách, lớp bottleneck là phần nhỏ nhất của mạng này, nơi bạn thu nhỏ biểu diễn trước khi tăng kích thước trở lại. Bây giờ hãy xem xét chi phí tính toán liên quan. Để áp dụng phép tích chập 1 nhân 1 này, chúng ta có 16 bộ lọc. Mỗi bộ lọc sẽ có chiều 1 nhân 192. 192 này khớp với 192 đó. Và do đó, chi phí tính toán khối 28 nhân 16 này sẽ là bạn cần rất nhiều đầu ra này. Và đối với mỗi đầu ra, bạn cần thực hiện 192 phép nhân. Tôi có thể đã viết 1 nhân 192, phải không? Đây là cái này. Và nếu bạn nhân ra, con số này là 2,4 triệu, khoảng 2,4 triệu. Còn cái thứ hai thì sao? Vậy đó là chi phí của lớp tích chập đầu tiên này. Chi phí của lớp tích chập thứ hai này sẽ là bạn có rất nhiều đầu ra này. Vậy 28 nhân 32. Và sau đó cho mỗi đầu ra, bạn phải áp dụng một bộ lọc có chiều 5 nhân 16. Vậy 5 nhân 16. Và bạn nhân nó ra bằng 10,0. Và vì vậy, tổng số phép nhân bạn cần thực hiện là tổng của chúng là 12,4 triệu phép nhân. Và nếu bạn so sánh điều này với những gì chúng ta có ở slide trước, bạn sẽ giảm chi phí tính toán từ khoảng 120 triệu phép nhân xuống khoảng 1/10 của con số đó, xuống còn 12,4 triệu phép nhân. Và số phép cộng bạn cần thực hiện là rất giống với số phép nhân bạn cần thực hiện. Đó là lý do tại sao tôi chỉ đếm số phép nhân. Vì vậy, để tóm tắt, nếu bạn đang xây dựng một lớp của mạng Neuron và bạn không muốn phải quyết định, bạn muốn một lớp 1 nhân 1 hay 3 nhân 3 hay 5 nhân 5 hay lớp gộp, Module Inception cho phép bạn nói, hãy làm tất cả chúng và hãy nối các kết quả. Và sau đó, chúng ta gặp phải vấn đề về chi phí tính toán. Và những gì bạn thấy ở đây là cách sử dụng phép tích chập 1 nhân 1. Bạn có thể tạo lớp bottleneck này, do đó giảm đáng kể chi phí tính toán. Bây giờ, bạn có thể tự hỏi, liệu việc thu nhỏ kích thước biểu diễn quá mạnh có làm tổn hại đến hiệu suất của mạng Neuron của bạn không? Hóa ra miễn là bạn triển khai lớp bottleneck này sao cho trong giới hạn hợp lý, bạn có thể thu nhỏ kích thước biểu diễn một cách đáng kể, và nó dường như không ảnh hưởng đến hiệu suất
mà còn giúp bạn tiết kiệm rất nhiều tính toán. Vì vậy, đây là chìa khóa đây là những ý tưởng chính của module Inception. Hãy đặt chúng lại với nhau và trong video tiếp theo cho bạn thấy mảng Inception đầy đủ trông như thế nào.